Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Nóng Lazada. Và hôm nay chúng ta quay trở lại với eating show. Lâu lắm rồi không làm cái show này, làm re-show rồi. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với eating show, tất nhiên là ăn uống và trải nghiệm rồi. Hôm nay thì mình có ra Big C và cũng hốt một đống các sản phẩm giá rẻ về sale cuối tuần này anh ạ. Đây, đống lên. Hôm nay chúng ta cùng review ăn thử nhá. Chủ yếu này là ăn, xem là có những cái món gì và ăn nó rẻ như nào. Đây, tổng đơn hàng ngày hôm nay thế nào. Đơn hàng này mua hết có là 134.000 thôi anh em ạ. 134.000. Rồi, cái đống này có khi mình ăn hết cả tuần chứ không phải là một ngày hôm nay đâu. Cùng review thôi, có một số món thì ăn được. Đầu tiên chúng ta sẽ có quảng giấy ra một suất ăn, đó chính là nộm ngó sen tai heo giá 10k. Cái này thì mình có làm trước thì cũng có làm một số về cái này rồi. Đây 10k hôm nay lại mua được rẻ. Cái này bình thường họ bán xem nào bao nhiêu tiền đi. Cái này nó bán không biết bao nhiêu tiền không ạ. Tôi không nhìn thấy giá đây, chắc là phải tầm 25.000 đấy. Rồi chúng ta có một gói ít thịt kho. Thịt kho này 53.000, sale xuống còn 10.000. Ui dồi ôi, thịt này đắt đấy, thịt 53.000 này. Mẹ ơi, đắt thế này bố ơi ăn. Có thịt cả trứng nhá, ngon đấy, để ăn cơm. Mình có mua được xem nào, cũng bánh giò giá là 5k. Ui rẻ vãi chưởng, bánh giò 5k. Bánh giò nữa này 5k nhá, đồng giá 5k. Đây 5k này, đó 5k. Cái này là cái gì đây? Cái này là lương khô. Lương khô đậu xanh. Cái là lương khô dinh dưỡng này. Dinh dưỡng. Cái này là lương khô tổng hợp. Lương khô Hải Châu. Hải Châu. Cái này là cacao này. Muối lương khô để chả đói tối nhất ăn thì có thể gặp cái này như kiểu bộ đội anh em ạ. Đó, lương khô. Và xem nào, có hai cái nem chua. Cái này giá là 20 mấy nghìn ấy, thì xem lại bill. Lương khô. Đó. Ở đâu cái này là nem chua chứ. Và ít hoa quả nữa. Hoa quả này thì mình mua cái là trái bơ. Cái này là 24.000 anh em ạ, 24.000 bơ. Mua được mấy quả bơ. Đó. Rồi, giờ chúng ta sẽ đánh chén cái đống này nhá. Đầu tiên là cái hoa quả này chắc là hôm nay không ăn rồi, để ra ngoài. Hai cái nem này chẳng muốn ăn. Mình muốn ăn thử cái bánh giò xem nào. Thử cái bánh giò 5k xem thế nào nhá. 5k cái bánh giò. Đây, cho ra cái đĩa này. 5k cái bánh giò. Xem ăn có ra gì không? Được phết đấy, có thịt tiếc là thứ này. Bánh giò 5k các ông này. Vẫn còn nóng nhá. Tôi không đun lại đâu, nó vẫn đang còn nóng ấm ấy. Đây, bánh giò 5k. Ui rồi ôi. Bánh giò thì mà chả thấy thịt đâu à. Nó có một tí mộc nhĩ, toàn thấy bột thôi. Nhân điều quá các bạn. Bình thường đây là ăn 10.000 đấy. Làm được. Ồ. Bình thường có chỉ ăn một cái thôi, không thể ăn nhiều đâu. Mua 5k cái nữa này. Ôi. Bình thường tối đói thì ăn một cái này nó cũng no rồi. Hôm nay hơi sang ăn. Được không ạ? Đang đói ăn ngon. Một chỗ ít thịt quá. Rồi.
ngon phết, rẻ. Ủa. Rồi, đây là xong món đầu tiên, bánh giò 5K. Ăn được không ạ? Rẻ vậy đấy. Rồi, tiếp theo là cái món này. Cái món này là thịt kho gì mà 50 mấy nghìn này. Nó là 50 mấy nghìn nha. Mình mua 10k thôi. Cái này chắc phải đun lại không ạ? Ra xem nào. Thịt 10k này. Cái này mua về để ăn với cơm thôi, chứ ăn không cái này không ăn được không ạ? Cái này thì ăn với cơm. 10k này. Cái này phải đun lại này. Đây, cái đĩa này. Cái này thì chắc mình sẽ phải lấy cái mát để đỡ chế biến cái nộm ngó sen này. Món này món đặc sản đấy không ạ? Cái này trước tôi cũng làm rất là nhiều rồi. Nộm ngó sen tai heo nhé. Đây, nó có 2 phần này. Phần đầu tiên là cái phần tai lợn này. Tai lợn rồi, thái mỏng dính này. Tí mấy miếng tai lợn. Đây, tai lợn này. Đây, tai lợn. Phần này là phần ngó sen này. Nói chung 10k mua được, cái này rẻ. Ăn được, ăn nó cũng man mát. Có tí thịt, tí rau. Đấy. Cái này người ta để lẫn cả thịt lợn, cả ngó sen. Đấy. Đây, chúng ta có một ít rau sống. Cái này là cái cà rốt. Cà rốt thái sợi. Cái này là dưa chuột cũng thái sợi. Xanh xanh là dưa chuột này. Cũng thái sợi nhá. Cái nước này là nước luộc ngó sen nhá. Ở đây người ta sẽ cho chúng ta một gói nước chấm này. Để cái này đã. Đi kèm là chúng ta sẽ có một cái gói lạc 10k. Rẻ vậy. Em thường cái này nó phải bán 25.000 không? Đó là lạc. Cái này tôi đi hấp lại cái này đã nhá. Đây, cắt cái này đi. Đó. Đây. Cái nước này nó bao giờ nó cũng rất là mặn. Mình sẽ phải hòa thêm nước thường vào nhá. Đây, mình phải hòa thêm cái nước này và mình cho thêm tương ớt không ạ? Cái này thực ra họ chỉ pha tương ớt vào thôi mà có gì đâu. Đấy, đều bên này. Đó. Cái này chỉ cần thêm tương ớt thôi. Đó. Đấy, chứ nếu mà để không có gia vị thì ăn mặn lắm. Cái này họ không ghi là phải pha nước rồi đấy. Đấy. Mình trộn đều thôi, để khoảng 1-2 phút cho nó ngấm vào cái ngó sen này, ăn nó mới chua chua. Đấy, 10k các bạn. Và cái này nó sẽ chín, nó ngấm vào cái thịt, cái tai heo. Rồi, mình sẽ đun lại cái thịt đấy nhá. Chứ để này ăn khó ăn lắm. Rồi, đây chính là thành phẩm sau khi mình đun nóng lại đây. Nhìn nó cũng ngon phết. Đây là cái ngó sen này. Cái nem khô thì ăn sau nhá. Mấy cái nem chua thì tôi chả ăn đâu. Đây tôi cũng đi qua chứ tôi không nhớ, tôi cũng làm cái show tương tự như này rồi. Cũng ăn cái này này. Cái này y chang à. Không xem nha. Rồi, thử miếng này. Xem cái thịt 10k này ăn thế nào. Mỡ thế.
mềm, bở, ăn cũng được, ngon như mình làm. Ăn cũng được không ạ, không nên lỗi tệ đâu. Ăn nó béo béo bùi bùi ấy, kiểu thịt kho tàu mà. Cái này ăn cơm tốn cơm lắm. Nói chung thì lợn giờ nó cũng đắt. Rồi, được mấy miếng rồi. Thử cái ngó sen này. Cái ngó sen này. Ngó sen. Ăn này mát. Trắng ăn thử cái tiếng tai heo này. Đây, tai heo trắng bốp này. Nhưng mình thích ăn cái ngó sen này hơn. Rồi. Mình sao? Rồi, ăn với cơm nhé. Trứng này. Làm trắng cơm. Đây, làm tí cơm trắng. Thử cái trứng này xem nào. Đây, cái trứng kho của nó đây. Cái này không biết trứng gà hay trứng vịt thì chắc là trứng gà công nghiệp. Đây chắc trứng gà công nghiệp. Đấy. Cũng dai phết. Bùi. Được. Lòng đỏ này. Cũng mặn mặn. Nuôi pha được rồi. Sao đúng là bán ra mấy nghìn đắt chứ. Chả ai dám ăn. Đắt hơn một suất trong hộp. Cơ bản thịt lợn nó đắt. Làm tí ngó sen. Làm miếng thịt này. Cái này cái thịt nó đều đạt được mỡ. Ăn nó béo béo. Mùi. Đã lắm không ạ? Ngon. Ngó sen này. Tai heo không sao nữa. Ăn nó bở bở. Tai heo này. Cái ngâm nước ngon nó bở. Nó sẽ ăn được rồi. Ngon quá. Thôi, cái này không ăn nữa, bỏ qua đi. Cái trước tôi làm sâu cái này kỹ rồi. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đến với một số các loại bánh tráng miệng. Thực ra cái này thì không phải tráng miệng đâu. Bánh này là mình ăn sáng kiểu chống đói ấy. Đó là lương khô nhá. Lương khô ở trên bộ đội hay ăn đấy. Đây, có mấy loại này, ca cao này, cái này của Hải Châu nhá. Có loại đậu xanh này, có loại Hải Châu tổng hợp này,
xanh, cái vàng vàng là lương khô dinh dưỡng ấy. Như vậy là có 4 loại nha anh em. Mỗi cái này xem nào. Lương khô này rẻ lắm, có 2.400 một cái thôi, bằng một cái bánh mì. Một cái này thì bằng một cái bánh mì bình thường 2.500 này. Thì bạn nào sẽ đi làm công, là mình đi trực cái thứ ấy, hoặc là đi công tác có thể mang theo một hai cái này đi ăn đường ấy. Ăn cái này chúng uống nước và nó cũng đại khái là nó cũng chống đói tốt. Đó. Mình bóc thử một cái nhá. Sẽ bóc thử cái đỏ đỏ này anh em xem này. Đây, em thử cái lương khô tổng hợp này xem thế nào. Đây. Một cái lương khô tổng hợp này. Nó cũng chia thành như kiểu ố gạch. Đó. Nó nhiều vị đấy. Có loại vị đậu xanh này, cacao, loại mình mua thử một gói ăn thử. Đâu rồi không ăn này, có bé he thôi nhé. Cái này tiện, nhưng bây giờ nó làm ngọt lắm, ăn cũng hơi ghê ghê đó. Đấy rồi, tại vì vừa ăn cơm thôi, ăn mấy ngày nhanh ngán lắm. Ngon, ngon không? Đánh giò ăn rồi. Cái này thôi nhá, cái này tôi làm video rồi. Bình thường thôi. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Và nếu thấy video hay thì các bạn nhấn like, subscribe kênh rồi đăng các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những trải nghiệm ẩn